Thưa quý vị và các bạn, đến hẹn lại lên, mừng Tết độc lập, mừng quốc khánh của đất nước. Đúng dịp mùng 2 tháng 9, người dân Lệ Thủy nô nức tham gia lễ hội bơi đua thuyền truyền thống. Dòng sông Kiển Giang, dòng sông quê trong ngày hội lớn tỏa ràng linh khí của đất trời, hồi tụ tình cảm và những giá trị văn hóa tinh thần của người dân xứ Lệ. Dòng sông đầy chất thơ, nhạc ấy cử bảng lãng đưa mọi người đến những liên tưởng đầy xúc cảm theo giai điệu mượt mà của ca khúc Đưa Em Về Kiển Giang. Trong chương trình thơ nhạc và hoài niệm hôm nay, chúng tôi xin giới thiệu ca khúc Đưa Em Về Kiển Giang do nhạc sĩ Xuân Đồng sáng tác. Mỗi lần được nghe ca khúc Đưa Em Về Kiển Giang, một sáng tác của nhạc sĩ Xuân Đồng, ông Dương Ngọc Liên, giám đốc Trung tâm Văn hóa Thông tin huyện Lệ Thủy, lại bồi hồi xúc động. Xúc động không chỉ vì quê hương mình có một dòng sông Kiển Giang đầy thơ mộng đã đi vào thơ ca, nhạc họa, mà còn vì giai điệu của ca khúc trữ tình sâu lắng, với những ca từ mượt mà như nhung lụa, cứ chạm mãi vào con tim người nghe. Con sông Kiển Giang như dải lụa đào trên tấm áo là cánh đồng bạt ngát xanh của quê hương Lệ Thủy xinh đẹp. Ông Dương Ngọc Liên cho biết, Xuân Đồng có rất nhiều ca khúc viết về Lệ Thủy, Quảng Bình như Câu Hò Sông Nước Kiển Giang, Mưa, Gọi Thu, Quảng Bình Trong Câu Hát, Thời Gian Và Nỗi Nhớ. Với nhạc sĩ Xuân Đồng, viết về quê hương, dành cho quê hương, có lẽ thành công nhất, mê đắm nhất là ca khúc Đưa Em Về Kiển Giang. Ca khúc này được ông sáng tác trong năm 1986 dựa trên âm hưởng của làn điệu dân ca hò khoan Lệ Thủy. Mỗi người dân Lệ Thủy ai cũng lớn lên trên với dòng sông quê hương, và đặc biệt là dòng sông Kiển Giang, là ai cũng một lần tắm trên dòng sông đó. Và cái dòng sông đó như dòng sữa mẹ, đặc biệt là dòng sữa mẹ ở đây là cái nền văn hóa, nối văn hóa, những lời ru
người mẹ về những làn điệu dân ca Hò Khoan Lệ Thủy nuôi dưỡng tâm hồn con người Lệ Thủy, mà nhạc sĩ Xuân Đồng đã thay mặt nội hồ cho tất cả một con người con em Lệ Thủy là cái tấm lòng của mình đối với quê hương lớn lên trên cái dòng sông Kiến Giang. Anh đưa em về thăm quê anh xứ Lệ, nơi dòng hò ru anh tới thơ trẻ sông nước chan hòa ôm ấp tình quê, bởi Kiến Giang xanh ôm mãi tóc thề ngày xa quê anh không hẹn lại về. Anh đưa em về thăm quê anh xứ Lệ, nơi ngọt ngào con sông hơi thơ trẻ em hỏi anh hoài sông chảy từ đâu, mà Kiến Giang xanh xanh mãi một màu, mà Kiến Giang xanh như dải lụa màu. Kiến Giang ơi dòng Kiến Giang, dòng sông thơ như dòng sữa mẹ mà ta yêu nhau năm tháng, gạo trắng nước trong ta xứ Lệ. Để Kiến Giang xanh xanh mãi một màu, để duyên đôi ta như dải lụa màu. Ngược dòng lịch sử, ngày 2 tháng 9 năm 1945, trên lễ đài lớn tại quảng trường Ba Đình lịch sử, trước cuộc meeting của đông đảo nhân dân, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trang trọng đọc bản tuyên ngôn độc lập. Tuyên ngôn khẳng định, một dân tộc đã gan góc chống ách nô lệ của Pháp hơn 80 năm nay, một dân tộc đã gan góc đứng về phía đồng minh chống phát xít mấy năm nay, dân tộc đó phải được tự do, dân tộc đó phải được độc lập. Ngày Quốc khánh Việt Nam mùng 2 tháng 9, 1945 đã mở ra một kỷ nguyên mới cho dân tộc Việt Nam, kỷ nguyên của độc lập, tự do và chủ nghĩa xã hội. 73 năm qua là cả một quá trình phấn đấu hy sinh đầy gian khó, không tiếc của cải và cả xương máu của dân tộc, vừa kháng chiến vừa kiến quốc để bảo vệ và xây dựng nên Tổ quốc Việt Nam hôm nay. Chào mừng ngày Quốc khánh Việt Nam, mừng Tết độc lập, nhân dân cả nước tổ chức nhiều hoạt động văn hóa, văn nghệ sôi nổi hào hứng. Riêng tại Lệ Thủy, người dân náo nức với lễ hội bơi đua thuyền truyền thống trên sông Kiến Giang. Lễ hội là một hoạt động mang đậm bản sắc văn hóa truyền thống của người dân xứ Lệ. Ở Lệ Thủy quê tôi, cứ đến dịp 2 tháng 9 thì rất là rộn ràng. Trên bờ đang còn các cái giải bóng, các cái tiếng hò hét để mà cổ vũ cho bóng chuyền. Thì dưới sông Kiến Giang lại là náo nức cái tiếng bơi đua của các cái thuyền bơi. Và người cổ vũ thì cũng rất là đông, họ chạy theo đò bơi để họ cổ vũ cho đội của mình. Xem lễ hội, nghe ca khúc Đưa Em Về Kiến Giang của nhạc sĩ Xuân Đồng, càng thêm yêu và gắn bó với mảnh đất và con người xứ Lệ. Tình quê bởi Kiến Giang xanh
biển Giang xanh chánh mãi một màu, mà kiến Giang xanh như dải lụa màu. Kiến Giang ơi, dòng Kiến Giang, dòng sông thơ như dòng sữa mẹ, mà ta yêu nhau năm tháng, gạo trắng nước trong cho da em trắng. Xa quê ta xứ Lệ để Kiến Giang xanh soi mãi một màu, để duyên đôi ta như dải lụa màu. Kiến Giang ơi, dòng Kiến Giang, rằng quê anh đây là quê mẹ, mà em yêu anh năm tháng, gạo trắng nước trong Kiến Giang xanh xanh mãi một màu, để duyên đôi ta như dải lụa màu. Kiến Giang xanh ôm mãi tóc thề, ngày xa quê anh không hẹn lại về. Anh đưa em về thăm quê anh xứ Lệ, nơi ngọt ngào con sông hơi thơ trẻ em. Hỏi anh hoài sông chảy từ đâu, mà Kiến Giang xanh xanh mãi một màu, mà Kiến Giang xanh như dải lụa màu. Kiến Giang ơi, dòng Kiến Giang, dòng sông thơ như dòng sữa mẹ, mà ta yêu nhau năm tháng, gạo trắng nước trong xa quê ta xứ Lệ. Để Kiến Giang xanh xanh mãi một màu, để duyên đôi ta như dải lụa màu. Anh đưa em về thăm quê anh xứ Lệ, nơi rộng hồ ru anh thơi thơ trẻ sông ngược chan hòa ôm ấp tình quê. Bởi Kiến Giang